Đại gia, lợi dụng mối quan hệ, một cô gái đã đánh giá đồng hồ Rolex 2 tỷ đồng của một thiếu gia, rồi tìm mối bán để trả nợ do đầu tư vào tiền ảo. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công an quận 3 đang tạm giữ hình sự đối với Lã Thị Anh, sinh năm 1990, quê huyện Thanh Oai, Hà Nội, tạm trú chung cư Sunrise City, phường Tân Hưng, quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Bước đầu, anh thừa nhận đã đánh tráo chiếc đồng hồ hàng hiệu Rolex Daytona trị giá hàng tỷ đồng của người tình trẻ là anh T, sinh năm 1997, ngụ quận 3. Theo điều tra, khoảng tháng 8 vừa qua, thông qua mạng xã hội, anh T quen biết với anh. Hai người qua lại với nhau và anh đã sang nhà của anh T ở đường Võ Văn Tần, quận 3 để ngủ lại. Những lần đó, anh T có giới thiệu về cơ ngơi gia đình, có bộ sưu tập đồng hồ đắt tiền. Trong đó có chiếc đồng hồ hiệu Rolex Daytona trị giá 80 đến 90 ngàn USD. Nảy lòng tham, anh lên kế hoạch đánh tráo để lấy cho bằng được chiếc đồng hồ tiền tỷ. Lợi dụng một lần anh T ngủ say, anh đã lấy điện thoại chụp lại hình ảnh chiếc đồng hồ hàng hiệu gửi cho V. T sinh năm 1990, ngụ quận Phú Nhuận, nhờ anh này tìm một chiếc đồng hồ hàng nhái có hình dạng như thật. Gần nửa tháng sau, VT đã tìm được hàng nhái theo yêu cầu của anh với chi phí là 15 triệu đồng. Ngày 11 tháng 9, thiếu gia T liên hệ với anh để xin lỗi vì mối quan hệ có những mâu thuẫn và anh rủ người tình sang nhà chơi. Khi ngủ lại, lợi dụng lúc anh T say giấc, anh đã đánh tráo hàng nhái lấy chiếc đồng hồ hàng hiệu cất trong túi xách. Đến sáng, khi vừa thức dậy, hai người lại cự cãi với nhau nên anh lấy xe gắn máy ra về. Tuy nhiên, anh chạy đến nhà V. T nhờ định giá để tìm mối bán chiếc đồng hồ hàng hiệu vừa trộm được. V. T nhờ người định giá và báo lại cho anh biết, chiếc đồng hồ trị giá khoảng 80.000 USD. Tuy nhiên trước mắt, anh cầm chiếc đồ hồ cho V. T lấy 1 tỷ đồng. Khi giao dịch, anh nói chiếc đồng hồ này là của một người bạn ở Mỹ gửi về. Có tiền, anh chuyển trả cho một người bạn vì trước đó đã vay mượn để đầu tư tiền ảo. V. T nhờ thợ tân trang lại chiếc đồng hồ và gửi hình ảnh đồng hồ khoe với người bạn là MTK. K đã khoe hình ảnh chiếc đồng hồ hàng hiệu lên mạng xã hội. Về phía thiếu gia T, người này phát hiện ra sự việc sau 2 ngày nên đã trình báo công an. Khi công an vào cuộc, tình cờ phát hiện trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh chiếc đồng hồ y hệt được đăng tải trên Facebook cá nhân. MTK công an mời K lên làm việc và từng bước lần theo các mối quan hệ và tới mắt xích cuối cùng là anh. Khi bị đưa về cơ quan công an làm việc, anh đã thừa nhận hành vi. Thiếu gia T cho biết, chiếc đồng hồ nói trên được mua với giá trị 2 tỷ đồng. Công an đang làm rõ vai trò của những người liên quan. Bị người tình ảo lừa 4 tỷ, cô gái trẻ sốc khi biết sự thật. Nhung đã lợi dụng lòng tốt và sự nhẹ dạ của chị PN, đối tượng đã giả giọng nói đàn ông và đưa ra nhiều chiếm đoạt, lấy công viên vào tổng tỷ đồng. Đến tháng 9 năm 2021, sau nhiều lần đòi tiền không được, chị PN đã đến phòng PC02 tố giác hành vi lừa đảo của Nhung. Tuy nhiên, khi Nhung bị cơ quan công an bắt giữ, chị PN mới tá hỏa khi biết bạn trai của mình thực chất là một cô gái. Tại cơ quan công an, Vũ Thị Nhung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Nhung khai nhận đã lợi dụng lòng tốt và sự nhẹ dạ của chị PN. Nhung đã giả giọng nói đàn ông và đưa ra nhiều thông tin sai sự thật với mục đích để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của bạn gái qua mạng. Số tiền chiếm đoạt được, Nhung đã chi tiêu, sử dụng vào mục đích cá nhân và không có khả năng hoàn trả. Hiện vụ bị người tình ảo lừa 4 tỷ, cô gái trẻ sốc khi biết sự thật đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ. Tên trộm dùng vật lạ ném vỡ kính ô tô, dân mạng bày nhau cách bảo vệ tài sản. Đoạn clip ghi lại hình ảnh một tên trộm ra sức đập vỡ cửa kính xe ô tô đang lan truyền trên mạng xã hội là một cảnh báo về nạn trộm cắp tài sản để trên xe ô tô. Đoạn clip đua camera an ninh ghi lại được hình ảnh một tên đạo chích đang ra sức ném vỡ cửa kính của chiếc xe ô tô đổ trên đường phố. Hòng lấy trộm tài sản trong xe diễn ra vào đêm mùng 6 tháng 10 năm 2021. Người đăng clip lên mạng xã hội viết, sớm mùng 1 gặp ngay đạo tặc phi tiêu. May mà không để gì trong xe, chỉ đi ngay cái kính cửa. Các cụ mợ nào để xe ngoài đường qua đêm để ý nhé. Theo clip, một tên trộm đầu đội mũ bảo hiểm có hành động lén lút, liên tục dùng tay ném một vật nhỏ vào cánh cửa kính bên ghế phụ của xe ô tô. Sau hơn 1 phút tên trộm ném đã làm tấm kính rạn vỡ. Tên trộm lấy tay bẻ vỡ mảng kính, ngả người vào trong xe lấy ra một túi xách rồi bỏ đi. Theo chia sẻ của một số cư dân mạng, vật lạ mà tên trộm dùng ném vỡ cửa kính là một mảnh vỡ của bogie xe máy được làm bằng chất liệu gốm oxit nhôm nên rất cứng. Chỉ cần ném một mảnh nhỏ này vào kính ô tô hay bất kỳ loại kính thông thường nào đều có thể gây rạn, vỡ. Vật này nhỏ gọn, dễ dàng cất giấu nên thường được đạo chích sử dụng. Ngoài ra, tên trộm này cũng rất có kinh nghiệm khi đập vỡ kính xe, không mở cửa xe để dễ dàng trộm đồ mà không gặp nguy cơ còi báo động. Trước chiêu trò của bọn trộm, cộng đồng mạng bày cho nhau cách để bảo vệ xe khi bất đắc dĩ phải để xế yêu qua đêm ngoài đường, nên lắp một camera chống trộm có cảm biến chuyển động.
Chỉ cần có chuyển động sẽ lập tức báo về điện thoại. Tuy hơi bất tiện chút nhưng cũng an toàn phòng chống trộm cắp. Cần lưu ý không được để bất cứ giấy tờ hay tài sản gì trong xe, cũng như những túi đồ vật kể cả không có giá trị cũng khiến đạo trích nhầm lẫn mà lại phá hoại mất chiếc xe. Có khi đồ mất không giá trị bằng tiền thay tấm kính mới. Bạc cây xăng ở Hải Phòng treo biển mất điện, chỉ bán không quá 50.000 đồng mỗi xe. Một cây xăng ở Hải Phòng chỉ bố trí một nhân viên bán hàng trong khi cửa hàng có 4 cột bơm xăng, đồng thời chỉ bán không quá 50.000 đồng mỗi xe máy. Ngoài ra, cây xăng treo biển báo mất điện và ngừng bán hàng nhưng chưa thông báo. Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng cho biết đơn vị vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cửa hàng xăng dầu Việt Hùng, công ty cổ phần TM và GV Việt Hùng tại số 319 Đại lộ Tôn Đức Thắng, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng với số tiền 10 triệu đồng về hành vi ngừng bán hàng mà không thông báo với cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền. Cụ thể, ngày 10 tháng 10 năm 2021, sau khi nhận được phản ánh về việc cửa hàng kinh doanh xăng dầu Việt Hùng chỉ bố trí một nhân viên bán hàng trong khi cửa hàng có 4 cuộc bơm xăng, đồng thời chỉ bán không quá 50.000 đồng mỗi xe máy. Ngay sau đó, đội quản lý thị trường số 6 của Quản lý Thị trường Hải Phòng đã tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong sản xuất, kinh doanh hàng hóa, dịch vụ đối với cửa hàng xăng dầu Việt Hùng. Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng xăng dầu Việt Hùng đang treo biển báo mất điện và ngừng bán hàng nhưng chưa gửi văn bản thông báo đến cơ quan quản lý nhà nước. Hành vi trên vi phạm điều 26 Nghị định 83/2014/ND-CP ngày 3 tháng 9 năm 2014 về kinh doanh xăng dầu. Cùng ngày, Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cửa hàng xăng dầu Việt Hùng với hành vi ngừng bán hàng mà không thông báo với cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền với mức xử phạt là 10 triệu đồng. Cửa hàng kinh doanh xăng dầu Việt Hùng đã chấp hành nộp phạt và cam kết cho nhân viên bán xăng bình thường. Trước đó, tại Hòa Bình, một cửa hàng xăng dầu cũng bị cơ quan quản lý thị trường tỉnh này phạt 10 triệu đồng do cửa hàng này tự ý treo biển về ăn cơm không bán hàng.